Chiếc đồng hồ kim cương trị giá hơn 200 triệu bị hỏng do rơi, gãy bánh răng lốp-cót. Hãng từ chối bảo hành vì lời người dùng và báo thời gian sửa rất lâu, chi phí cao. Chị khách quyết định mang đến đồng hồ Hiệp Anh sửa chữa. Sau khi được cam kết xử lý được hết, chị hoàn toàn yên tâm giao đồng hồ mà không cần hồi giá. Dù là cả khó, cửa hàng vẫn sửa xong trong vài ngày, với chi phí hợp lý hơn hãng nhiều lần và kịp trả đồng hồ đúng hẹn để chị lên đường ra nước ngoài. Các bạn hãy đồng hành cùng mình để xem mình sửa chữa chiếc đồng hồ này nha.